Hello everyone, I am a cat lover and also a person who specializes in supporting and rescuing homeless cats. Stray cats that have been abandoned, have had accidents, or are in dangerous situations. For many years, my life has been closely linked to the poor cats wandering the streets with no place to go. Every day, I receive dozens of messages and calls from people in the city reporting cats or dogs in danger. Whether it is sunny or stormy, whether it is daytime or midnight, as soon as I receive news that a cat needs to be rescued, I pack my bags and set out to find and rescue them. Many people ask me, is it tiring to go rescue cats like that every day? I just smile and answer, of course it is, but as long as I see them safe and healthy, I feel happy. There are days when I have just rescued a cat at one end of the city and then receive a report from another end and continue on my way. There are days when it is pouring rain. My clothes are soaked. I still wade through dark alleys and small lanes just to find a kitten huddled under a cold porch. There are late nights when I am sleeping and receive a report of an injured cat on the side of the road. I quickly put on a raincoat, grab a first aid kit, and drive to the kittens. To me, each cat is a precious life, worthy of love. Every time I arrived, I tried to approach the children gently, but most of them were very scared, trembling, their eyes wide open in confusion. Ngon, oh my god, chuột chuột chuột, meo meo meo. Giờ mặt chó mèo. Sâu sâu lắm chẳng được mẹ yêu, không mặc đâu mà đòi liếm liếm. Không mất nồi náo mèo heo. Nhìn khổ thân nhỉ. Nhìn thương ghê. Chưa không ai. Thương. Thật là đáng thương. Thật là quyến rũ. Nhìn em thật là đáng thương mà em lại rất là bình thường. Em thật là mút rụt. Giòn. Giòn gì á? Giòn gì? Giòn rụm. Ngon thế. Trời ơi. Mình ăn đáng yêu như này. Đấy. Đây là gió lao sao. Hoàng hôn này em đẹp không? Đẹp lắm. Sao một cái nơi tuyệt đẹp như này lại có chú mèo trắng như tuyết. Chỉ mỗi anh em mình không có người yêu để mang ra đây ngắm hoàng hôn thôi anh nhỉ. Ôi trời. Nhìn đáng yêu này. Nhìn này nhiều lúc thấy giống chú. Trời ơi. Một chú này chắc đang ngắm hoàng hôn rồi. Mèo. Đấy, chú này chắc đang ngắm hoàng hôn này. Mèo. Mèo. Này, đi đâu con ơi? Con. Đi đâu ơi? Mèo. Mèo. À, đi nào. Chú này mới đáng yêu này. Oh my Oh god. my god. Đáng yêu thế trời ơi. Lúc này thì bảo sao là không mê. Oh my god. Ăn ngon đấy. Con nữa không? Ăn được không? Tội ghê. Many were injured, many had been starved for days. Their bodies were skinny, their fur was messy and dirty. Looking at those pleading eyes, I couldn't hold back my tears. No matter how tired I was, whether I was wet, cold, or dusty, just seeing the children, all the tiredness disappeared. Ăn không? The only thing left was a single wish, to bring the children home, take care of them until they were healthy, and find a real
home. Approaching the kittens is never easy. Some are hidden in small crevices, some are crawling into sewers, some are hiding under cars, in vacant lots, or huddled on abandoned roofs. I have to use every means to coax them. Talk softly to them to make them less afraid. Use cat food to lure them closer. Patiently wait for hours for them to come out of hiding. But not all kittens are easy to approach. Many are so scared and hurt that they find it difficult to trust strangers. Sometimes I have to crawl into narrow, dirty places to get them out, even though they are dirty and scratched all over. Every time I save a kitten, I can't help but wonder, who abandoned these little creatures in the middle of the cold street? Where are their mothers? Why did they leave them alone in such a dangerous place? How long have they been hungry, cold, and beaten by life? What do you think? In your opinion, why do these innocent cats have to endure such heartbreaking things? Who abandoned them? And what can we do to prevent such heartbreaking stories from happening again? Hết một thành này nữa. Chắc là phân đói phải sang thành thứ hai thôi. Phân đói. Ô trời Anh ơi, chưa đang như lại khuyết tật rồi. thế thì mình phải có cách. Nè, đây này, đói này, vẫn đói em ạ. Đói. Không có đói à? Ngắm hoàng hôn này, điệp keng. Máy ăn. Ồ, máy khớp này, bạn này có ăn không? Đây cho bạn này miếng rồi. Bạn này ăn ạ. Bạn này không thèm. Bạn này không thèm rồi. Này Bạn này múc, chỉ liếm rồi. bạn này múc rùm. Bạn này húp hết miếng. Ăn hết phần bạn. Bạn này Bạn này ấy, đẹp chưa? đẹp không anh? Đẹp. Tí người mang về nuôi. Em nuôi. Em nuôi. Em Mày cho mày con trắng đen đi. không, em phải lấy cả hai. Anh thích con này hơn này. Con đấy à? Ừ. Em xin. Đấy, nhìn này ấy vậy ơi. Nó nhà liếm liếp ấy ơi. Anh ơi, anh ơi, anh ơi. Đấy, cho em nha. Nhìn liếm liếp một con thì ăn. Bạn này hút lắm nha anh nhỉ. Không biết có ngọt sớt không anh nhỉ? Ngọt sớt. Hít nước chấm. Đấy. Một bé thì liếm liếp này, một bé thì găm. Lêu là gì anh? Hả? Lêu là cái gì? Là lêu. Không phải. Anh con em muốn lêu là đi nhỉ? À. Anh con. Oh my god. Con nha. Con anh lấy nhiều. Sao này? Đấy, lấy vô này. Nhìn dễ thương này. Anh ơi, chắc là hết thanh này là chúc các bạn về thôi. Đúng rồi. Ở ngoài này gió sợ phải gió đấy. Gió Đánh phát queo nghĩa mồm đi ngờ. cảm lạnh. Đến tận cốt lõi đây. Cảm lạnh. I really hope to receive sharing and sympathy from everyone so that we can spread messages of love to the community. Through each journey, I realized that loving cats is not a temporary thing. Loving cats is a long journey full of responsibility. It is when you dare to leave work, forget your own joys, to run to the kittens when you receive the news. It is when you accept hardship and hurt in exchange for the smiles and safe eyes of the innocent kittens. I want to ask you, do you want to spread love to stray cats with me? What do you think our community should do to protect homeless cats? Are you willing to open your heart, give a little love to welcome a cat in need? Let's speak up and act for the weak cats who need us. I sincerely thank everyone
who's always supported, followed, and accompanied me on my journey to save stray cats. You are a great source of encouragement for me to continue on this journey. If you want to follow more stories, other cat rescue journeys, or accompany me in helping homeless cats, please subscribe to my YouTube channel so we can spread love together. Let's work together to create a better world for the little creatures who need us.